Chào mừng các bạn đã đến với kênh giải đáp câu hỏi hẹn hò hôn nhân. Mình là coach Dalina Trịnh và coach Phương Mai. Hôm nay có câu hỏi về đề tài chồng cưới nhau rồi thì mới phát hiện chồng là người khác khác giới. Bây giờ coach Phương Mai sẽ đọc tình huống xong rồi mình sẽ tư vấn, rồi coach Phương Mai bổ sung thêm ha. Xin chào, mời Dạ, coach Phương Mai. dạ, em chào chị Dalina và chào các bạn. Ờm, Sau đây em xin phép đọc tình huống nha chị. Ok. Tình huống của mình hôm nay là ờm, ờ, bạn viết là em thì 28 tuổi, chồng em là 31 tuổi. Chúng em đã kết hôn được 4 tháng. Em vừa phát hiện ra chồng em là người đồng tính. Lúc quen anh thì em không hề biết được là anh như vậy. Anh là người đàn ông tuyệt vời. Anh luôn hiểu ý em, chăm sóc em chu đáo. Từ việc nhỏ đến việc lớn, anh đều chiều theo ý em. Anh là người nhẹ nhàng, tinh tế. Đúng là mẫu người đàn ông mà em mong muốn. Anh là một người rất lãng mạn, luôn mua quà tặng em, những món mà em thích. Em đã yêu anh say đắm. Em đã mờ mắt không nhìn ra được rằng anh là người đồng tính. Quen nhau được 3 tháng thì chúng em cưới. Ờm, anh có một người bạn thân là nam. Mỗi lần vợ chồng em đi chơi thì chồng em thường rủ bạn này cùng đi chung. Anh bạn trai của chồng em thì vui tính hòa đồng, biết lấy lòng em lắm. Em thấy có anh ta đi cùng cũng vui. Nhưng em không ngờ anh ấy lại là đồng tính, ừm, thích cả nam và nữ. Cách đây mấy ngày em cùng chồng và anh ấy rủ nhau đi vũ trường chơi. Sau khi hai người uống hơi say rồi thì em không uống, chuẩn bị ra về. Em xin đi nhà vệ sinh trước khi về. Hai người ở đó chờ em. Lúc đi vệ sinh ra em chứng kiến một cảnh tượng mà em không ngờ tới. Chồng em và anh bạn thân đã ôm nhau, hôn môi, say đắm đến nỗi không biết là em đang đứng đó. Em không còn bình tĩnh nữa, đã cầm ly nước tạt vào mặt hai người. Hai người buông nhau ra hoảng hốt. Lúc em nhìn thấy mặt chồng thì em rất ờ, khinh thường, tức là rất kinh tởm. Em không thể nói được gì nữa. Hôm sau thì chồng em tỉnh dậy và thú nhận hết mọi chuyện. Và anh có nói là anh từ lúc 15 tuổi anh đã cảm nhận bên trong anh không bình thường rồi. Cho đến lúc anh 19 tuổi, anh mới xác định rõ là anh vừa thích con trai vừa thích con gái. Nhưng mà anh không muốn điều đó. Anh đã chống lại với bản thân mình. Anh muốn mình phải là một người đàn ông mạnh mẽ. Lúc đó anh đã yêu một cô gái. Cô đã có bầu với anh. Anh rất vui mừng mời bạn bè đến chia vui. Hôm đó cũng ờ, như vậy. Ừm, cô đã biết anh có quan hệ với bạn nam này như vậy. Và anh chưa kịp giải thích gì thì sáng hôm sau cô ấy đã biến mất không nói một lời. Anh đã tìm cô ấy khắp nơi nhưng không gặp được nữa. Anh đã xin thề với em, anh và người bạn này yêu nhau như tình bạn, chỉ ôm hôn thôi chứ chưa quan hệ tình dục như em nghĩ đâu. Ừm, em hỏi chồng vậy tại sao anh phải làm như vậy thì anh nói bên trong cơ thể anh nói như vậy, anh không biết phải làm sao. Mỗi khi gặp người đàn ông mà anh thích là bên trong dạo dực mãnh liệt,
và nó có những lúc anh không kiềm chế được, nên lúc đó anh không còn nhớ là có em ở đó. Anh xin lỗi em. Tất cả những gì em muốn thì anh đã kể hết rồi. Anh yêu em và không muốn mất em, nhưng anh cũng không biết phải làm sao. Anh cũng không dám xin em là có thể cho anh sống thực với con người của anh không. Em hỏi anh, nói vậy nghĩa là em phải để cho anh tự do yêu cả hai phái luôn phải không? Yêu cả hai luôn phải không? Thì anh không trả lời. Em đang rất đau khổ, nửa thương nửa hận. Hận vì sao anh lại giấu, không nói cho em biết từ đầu, làm cho em đã yêu anh nhiều đến như vậy. Bây giờ em phải làm sao? Có nên dứt khoát ly hôn không? Hay ở lại để giúp anh thoát khỏi giới tính, giúp anh để trở thành một người đàn ông mạnh mẽ? Đó, thế thì bạn hỏi là bây giờ bạn có nên ly hôn không, hay ở lại để giúp đỡ anh thay đổi cái khuynh hướng giới tính của anh ta? Thế thì em xin chị Dalina tư vấn giúp bạn ạ. Ok. Cái tình huống này thì nghe thì cũng rất là thấy đau lòng ha. Mà cái tình huống này thì thường thì cũng thấy nhiều chứ cũng không phải là hiếm, nhưng mà điều cái vấn đề mà một cái người mà giống như là nửa này nửa kia đó, nó hiếm hơn là cái người mà thà là đổ hẳn qua bên này hoặc là đổ hẳn bên kia. Thì bây giờ trước tiên thì mình sẽ phân tích từng cái phiên bản của hai người, xong rồi sau đó mình sẽ đưa ra cái định hướng. Trước tiên á, thì mình phân tích về cái người chồng này ha. Thì cái anh này tại sao ảnh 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 như vậy, rồi bên trong ảnh như thế nào. Thì với lại một cái người á, mà bình thường á, giờ mình nói cho dễ hiểu đi, mình không có nói về khoa học gì, mình chỉ nói một cách coi như là nó những cái từ nào mà nó rất là dễ hiểu cho mọi người có thể hình dung ra nó dễ ha. Ví dụ như một cái người đàn ông á, mà một cái con người của mình á, thì thường á, là được sanh ra đó, bản chất mỗi một con người á, thì nếu mà là nữ á, thì trong cái người của người nữ á, hormone nữ á, nó sẽ là khoảng 80% đi, thì nó vẫn có 20% của hormone nam, là để cho nó đôi lúc cái người nữ á, cũng có những cái giây phút mà cứng rắn rồi mạnh mẽ, nhưng mà nó chỉ là ít thôi, nó một phần thôi. Thì người ta thì đó là một cái bên ngoài là nữ, nhưng mà bên trong vẫn là có tí xíu hormone nam. Còn bên thông thường người nam cũng vậy. Bên trong của người nam á, thì cũng là 80% là hormone nam và 20% là hormone nữ, là để cho cái người nam có đôi lúc á, họ cũng sẽ có những lúc mềm mại, rồi những lúc mà họ yêu thương người phụ nữ nhẹ nhàng. Đó là những cái mà bên trong cấu trúc của cơ thể mình là tạo hóa đã tạo ra như vậy rồi. Nhưng mà có những cái trường hợp á, mà thí dụ nó gọi là phiên bản bị lỗi đi, thì cái người bên trong một cái con người mà thí dụ như hormone người bên ngoài là nam, mà bên trong á, là hormone của người ta nó bị nữ nhiều quá, thí dụ như nữ mà chiếm tới 60% trở đi, thì người ta sẽ qua hẳn bên phái nữ, người ta sẽ đi chuyển giới, người ta phải làm cái gì đó để người ta trở thành một người nữ thực sự. Còn nếu như mà bên trong của cái người nam này á, mà người ta bên trong họ giống như họ không có, họ 50-50 thôi, họ không có đủ nhiều để mà thành nữ, cũng không đủ nhiều để mà thành nam, họ nằm khoảng giữa. Thì khi mà họ nằm khoảng giữa như vậy đó, thì cái khả năng giống như anh tả trong đây á, là ảnh cũng không biết được cái cơ thể của ảnh nó như thế nào nữa. Khi mà gần phụ nữ á, thì yêu phụ nữ, mà gần nam thì yêu nam. Thì cái này thì mình cũng có thấy ở ngoài, mình cũng thấy một vài trường hợp rồi, cho nên cái chuyện này thì mình thấy nó cũng không có gì là lạ. Thì khi như vậy đó, thì cái người mà 50-50 á,
thì họ có thể lấy được cả hai giới, giới nữ và giới nam luôn. Thì thông thường nhiều người họ gọi đó là king hoặc là cái gì đó mình không biết, nhưng mà đều là trường hợp bên trong cái hormone của người ta thì nó là như vậy. Cho nên người ta có thể là à, lúc đổ qua bên này lúc đổ qua bên kia, họ không có đứng vững một trụ vững được một bên nào hết. Giống như ảnh có tả trong đó là anh nếu mà anh ở gần nữ thì anh sẽ yêu nữ. Giống như anh đã từng có một cái người yêu trước rồi, cũng có con. Rồi xong đó thì khi mà ảnh gặp cái người nam này á, mà nhất là những lúc mà để ý coi 2 lần rồi, những lúc mà có rượu vô á, là cái trong cơ thể của ảnh á, là nó ngã về bên, gặp cái người nam nó ngã về người nam một cách mạnh mẽ. Cho nên vì sao mà lần nào ảnh cũng cuồng nhiệt mà ôm cái người nam mà hôn như vậy đó, mà không còn nhớ cái gì xung quanh. Ảnh cũng có thú nhận trong đó là ảnh không còn nhớ được là cái sự hiện diện của người vợ đang ở đó luôn nữa. Cho nên là mình thấy được là bên trong cơ thể của cái người này á, là rất là xáo trộn, rất là giống như là không có kềm được, chế được cái cảm xúc của anh ta. Khi mà anh ta có một tí men vô nữa thì cảm xúc mà thực sự của anh ta nó bộc lộ rõ ra luôn. Chính vì như vậy thì đã 2 lần và 2 cô gái đã chứng kiến. Chứ còn nếu mà ảnh mà biết giống như là cái cảm xúc của mình khi nó lên mà mình biết kềm cái cảm xúc mình lại đó, mình không có để cho chuyện nó xảy ra đó, thì là đã đâu có xảy ra 2 lần rồi như vậy, mà đều là giống như vậy ha. Rồi thì bây giờ á, một cái người mà khi họ có nửa nửa nam nửa nữ á, thì họ rất hiểu về tâm lý của nữ. Họ tại vì sao, là tại vì họ có một nửa trong đó mà, thì cái sự mềm mại nè, cái sự nhẹ nhàng nè, và cái tâm lý đó họ rất là am hiểu. Vì họ am hiểu á, cho nên khi mà họ gần gần cái người phụ nữ á, giống như gần em đi, thì họ dễ chinh phục được em. Họ bắt đầu là hiểu được cái ý của em rất nhanh và nhạy bén. Cho nên đó là trong này em có tả là anh là một người đàn ông tuyệt vời, anh nhẹ nhàng, anh chăm sóc em chu đáo, anh luôn mua quà tặng em, rồi mọi thứ các cái là em nhìn vô em thấy cái người đàn ông này á hả, là y như là cái phiên bản của mình vậy đó. Nghĩa là mình thích cái gì là anh ta biết rồi, là anh ta đã làm cho mình rồi. Cho nên nó là người phụ nữ mà được cái sự mà chăm sóc như vậy đó thì dễ bị đổ lắm. Tại vì nếu mà một người phụ nữ mà một hồi mình phải nói về một hồi nữa mình sẽ nói về cái phiên bản của nữ mà tại sao cho nên mà nó dễ đổ như vậy. Thì khi mà anh này anh đến á, thì anh biết rất rõ tâm lý của cái người nữ. Cho nên là người nữ á, là không có thể nào mà giống như cưỡng lại được, nếu như người nữ đó bên trong cũng đang là một cái phiên bản thiếu thốn tình cảm, mà gặp cái anh này á, thì ảnh lại biết tâm lý nữa, thì là cô ta đổ một cách nhanh chóng. Cho nên là mới có 3 tháng mà đã đi vào cưới rồi. Mà không có chưa kịp tìm hiểu, nó nếu mà 3 tháng là thực sự không kịp tìm hiểu gì hết trơn á. Thì là trong đó cổ cũng có nói là em cũng có nói là em bị mờ mắt, em yêu anh say đắm mà em mờ mắt. Thì đó cho thấy một điều là em đổ quá nhanh. Vì tất cả những cái mà em nó hạp vào ý của mình nè, nó đúng vào ý của mình, nó đúng vào những cái, nó khớp vào những cái mà mình mong muốn á, tự nhiên á, là cái não của mình nó bị đóng lại, nó không còn nhìn thấy được tất cả những cái à, xấu hay những cái gì đó đằng sau của cái người đó nữa, mà nó được đóng lại và nó chỉ có nạp vào và nó chấp nhận được những cái mà dễ chịu, những cái thoải mái mà người ta đang đưa đến cho mình thôi, mà mình không có còn cái tâm trí để mà mình nhìn ra được chi tiết để mà mình tìm hiểu. Nếu một người mà chưa có đổ sớm á, mà một người mà bình an á, thì khi đến với những người đàn ông như vậy đó, dĩ nhiên là họ có những cái điều mà mình có thể nhìn ra được. Chẳng hạn như mình là một người bình thường, mình nhìn những cái người mà 50-50 đó, một hồi mình cũng có nhìn ra được. Chẳng hạn như họ cũng có những cái ẻo ẻo, họ cũng có những cái lúc mà họ đi đứng, hoặc là những cái họ cử chỉ, những cái gì đó họ vẫn có ẩn ở trong đó, mình nhìn ra được. Nhưng mà điều là cái em đã bị giống như là mờ rồi, giống như là bị
mình đổ sớm rồi, mình mất đi cái lý trí, mình không nhìn ra được nữa rồi, cho nên là mình không có nhìn ra được thôi. Chứ thực ra người này ngay từ đầu họ đã như vậy, phiên bản họ đã như vậy rồi, thì cho nên đó là cái phiên bản người đàn ông ngay từ đầu họ đã là như vậy rồi. Cho nên vì sao á, mà họ đến với những cái người nữ mà bị thiếu thốn tình cảm, phiên bản cũng không có thăng bằng á, thì họ dễ chinh phục được cái người phụ nữ này lắm. Cho nên đó là cái bên trong của cái người đàn ông. Rồi á là ngay từ đầu á, thì trong này em có nói là em hận là gì, ảnh không thành thực ngay từ đầu. Một khi á, ảnh đã muốn đến với một cái người đó, ảnh muốn một cái điều gì đó, ảnh có muốn một cái dụng ích gì đó, thì tại sao ảnh phải thành thật ngay từ đầu? Tại dụng ích của ảnh là muốn chinh phục được em, muốn lấy em. Có thể là đó, ảnh lấy em á, trong 3 tháng á, mà đi đến hôn nhân như vậy đó, là 3 tháng này á, là cái người đàn ông này chưa có tình cảm. Nói về yêu thì cũng không có thể nào yêu được trong vòng 3 tháng. Nếu mà thực sự ra một người đàn ông mà để mà đi cái lộ trình mà để mà xây được cảm giác yêu với một người phụ nữ đó, là mất phải từ 6 tháng cho tới 8 tháng 1 năm, thì cái cảm giác yêu bên trong họ mới xây lên được, mà phải đi đúng lộ trình thì họ mới xây được cái cảm giác yêu cho cái người phụ nữ. Chứ còn mà cái này mới 3 tháng thì người đàn ông, nếu mà đàn ông thì nếu bây giờ mình nói bây giờ phiên bản anh bị lỗi đi, ảnh là nửa này nửa kia, có thể là ảnh yêu sớm hơn, thì cái đó thì mình không biết, cái đó là bên trong cơ thể của những người vậy, thì mình cũng không thể nào biết được luôn ha. Mình chỉ biết được là nếu là một người đàn ông thật sự thì 3 tháng là chưa có yêu được đó. Thì và cái người phụ nữ thì đã quá nhanh rồi. Cảm xúc bên trong của ảnh á, thì lúc này lúc kia. à, nếu mà lúc mà gần nữ á, thì ảnh ngã về nữ, gần nam ảnh ngã về nam đó. Rồi ảnh còn nói là ảnh muốn á, là được yêu cả hai, được giống như cho anh sống thật với cuộc sống của ảnh muốn được, nếu mà được thì ảnh sẽ muốn cả hai, nghĩa là được đi qua đi lại, đi qua đi lại đó. Thì bên trong của anh ta đó là cái hormone đó là nó không có bình thường như người bình thường. Giống như bây giờ người ta nửa này nửa kia, thì dĩ nhiên là những cái lúc mà thì ảnh nói cũng đúng thôi. Tại vì cái lúc mà ảnh gặp người nam á, thì trong lòng ảnh rạo rực, ảnh không có kềm chế được cái cảm xúc đó. Nó giống như là nó làm cho ảnh giống như là không có hưởng lại được. Cho nên vì như vậy cho nên là lúc mà hai người đã đến với nhau mà ôm nhau mà hung này nọ, rồi em đứng đó mà người ta không thấy mình luôn, mình giống như tàng hình vậy đó. Rồi một cái nữa là tại sao á, khi á mà người đàn ông này nếu mà thật á, nếu mà nói mà thật lòng yêu mình á, ảnh nói là bây giờ cho là ảnh là cái người 50-50, ảnh yêu sớm hơn cái người bình thường đi, thì nếu mà ảnh là người yêu thật mình á, tại sao khi đã kết hôn rồi ảnh còn à, qua lại với cái người kia mà vẫn là nói với em là người này là bạn thân, rồi để lấy cái cớ đó để mà đi chơi chung, đi đâu cũng rủ nhau đi chung để mà quan hệ, tiếp xúc mà nói chuyện, để mà giống như vẫn còn qua lại với cái người đó, là một cái điều đó ha. Điều đó là thấy là không không đúng với những gì anh nói là anh yêu em ha. Rồi một cái nữa là tại sao á, nếu mà ôm người khác mà hung như vậy đó, mà không biết được là ngày lúc đó là đang có đi với mình, mà ảnh lại quên luôn, ảnh không nhớ được luôn á. Đó là một cái dấu hỏi thứ hai, là mình phải coi lại cái phần này. Rồi cái nữa là hả, đó thì đó là những cái dấu hiệu mà mình thấy là khi mà một cái người mà đã lấy về rồi làm chồng chồng của mình rồi, mà vẫn còn qua lại với cái người kia, thì mình phải đặt dấu hỏi là như vậy á, thì nó cái tình yêu mà anh nói là anh yêu mình thì nó có hay là không. Rồi một cái nữa là không tôn trọng mình. Tại nếu mà anh tôn trọng mình á, thì anh sẽ không làm cái điều đó. Bây giờ là yêu cũng không có, tôn trọng cũng không có luôn. Nếu mà yêu á, người ta mà yêu một người á, người ta sẽ sợ mất cái người đó, người ta sẽ không có còn sẽ cắt với cái người kia, họ không qua lại nữa. Giống như lời ảnh nói là ảnh không có muốn là ảnh là cái người như vậy, ảnh muốn trở thành một người đàn ông mạnh mẽ, cho nên ảnh lấy vợ để cho ảnh không có còn bị dướng vào cái kia. Nhưng mà ảnh nói là một chuyện, nhưng mà cho thấy là cái người này á, họ nói một chuyện nhưng mà
đồng nghĩa đó là sau khi cưới vợ rồi mà anh vẫn còn qua lại với người đó, thì á, chứng minh cái lời nói ở trên của ảnh á, nó đâu có khớp với cái lời nói, cái hành động ở dưới của ảnh đâu. Thì cái lời nói ở trên là ảnh nói ảnh muốn như vậy, thì khi ảnh muốn như vậy thì ảnh yêu em, ảnh cưới em rồi á, thì ảnh phải buông cái mối quan hệ kia. Ảnh không có được á hả, nói là bạn thân rồi giấu em rồi qua lại với người đó, thậm chí đi chơi, hai vợ chồng đi chơi mà còn dắt cái người đó đi nữa, rủ cái người đó đi chơi chung nữa, thì cái này là cái sự tôn trọng cũng không có luôn, tôn trọng cũng không có luôn. Thì như vậy đó là một cái người như vậy thì mình đã cưới phải một người như vậy rồi. Bây giờ đó là phiên bản của bên anh này ha, bây giờ mình nói về cái phiên bản của bên em đi, cái người vợ đi ha. Thì phiên bản của em á, là em là một cái người phụ nữ á, là đổ sớm nè, ngay từ đầu á, là cái kiến thức mình không có kiến thức về tình tình cảm, cho nên á, là mình không có biết sàng lọc cái người nam khi mà mình mới bước vào cái mối quan hệ. Mà vì mình thiếu thốn tình cảm nữa, cho nên khi mình thiếu thốn tình cảm nè, mình không có kiến thức nè, rồi mình được cái anh này lo lắng, chu đáo, chăm sóc mọi thứ, rồi mình dễ đổ, mình cảm thấy đây là một bầu trời bao la, đây là một cái người đàn ông tuyệt vời, giống như em tả đó, người đàn ông tuyệt vời. Em tả là anh đến, anh hiểu ý em, anh chiều em, lo lắng cho em, mua quà cho em, chăm sóc em, những gì em cần là anh biết, là anh lo đó. Tất cả những cái điều này á, nó làm cho mình bị mờ mắt, nó làm cho mình đóng mất cái lý trí của mình lại, cái não mình nó đóng mất lại, cái lý trí mình nó sẽ không có còn để mà sáng suốt để mà mình nhìn ra cái người đàn ông này. Thực ra cái anh này ngay từ đầu á, là bản chất của ảnh là đã như vậy rồi. Nếu mà mình bình tĩnh, mà mình không có bị mờ mắt, mình không có bị đổ sớm á, thì mình sẽ nhìn ra được nó rõ ràng, chứ không phải là không có thấy được đâu. Mà tại vì mình lúc đó mình bị những cái thứ khác nó che mờ rồi, mình bị những cái mà tình cảm của anh ta, cái vật chất của anh ta, cái sự nhẹ nhàng ngọt ngào của anh ta, nó làm cho mình bị giống như là say đắm vào đó rồi. Một khi mình say đắm vào đó rồi thì mình sẽ không còn nhìn thấy được những cái xấu của anh ta, mình không còn nhìn thấy được những cái bản chất thực của anh ta. Và mình cũng không có đi tìm hiểu nữa. Mới có 3 tháng mà mình chấp nhận mình đi đến hôn nhân, mình không có tìm hiểu kỹ lưỡng. Một người phụ nữ mà muốn đi đến hôn nhân với một người đàn ông á, thì mình phải hiểu rõ anh ta là như thế nào cái đã. Tệ lắm là mình phải để cho một thời gian từ 6 tháng trở đi để mình tìm hiểu cái người này cho nó rõ, rồi trước khi mình bước vào cái hôn nhân. Đằng này á, mình không có tìm hiểu rõ ràng, mình chỉ vì những cái mà ban đầu mà anh ta đem đến cho mình, rồi mình cảm nhận như là một bầu trời bao la rồi, mình nghĩ đây là một người đàn ông tuyệt vời rồi, mình yêu say đắm rồi, cho nên là mình chấp nhận mọi thứ. Rồi khi bước vào hôn nhân á, thì lúc này á, thì anh thấy á, là mình quá là dễ dãi nè, mình quá là đổ với anh ta rồi, thì anh ta cưới mình. Có thể là anh ta cưới mình á, không phải chứ chứ hẳn là anh ta yêu mình như thế nào. Yêu sao được mà yêu, nhìn thấy cái trên hồi nãy giờ chị tả phiên bản của ảnh là thấy không có yêu cái gì hết. Mà có thể là anh đến với mình á, là dùng mình làm một cái bình phong. Cũng có thể là cái mối quan hệ trước của ảnh á, đã có một đứa con rồi, cô ấy đã bỏ ra đi, ảnh bị cũng bị tổn thương, tại vì anh biết là cô đó cũng đã có con với ảnh mà, thì dĩ nhiên là anh cũng có đi tìm đi kiếm mà không được. Thì cái đó cũng là một cái tổn thương bên trong của cái người đàn ông. Thì khi mà người đàn ông họ vẫn à, nhớ cái hình ảnh mà họ biết là họ có con, mà con bây giờ với cái người phụ nữ đó biến mất, thì đôi lúc họ cũng muốn tìm một cái người khác để mà lấp đầy vào ở cái nơi mà ảnh đang bị tổn thương đó, ở cái nơi mà ảnh đang bị hụt hẫng đó. Cũng có thể là như vậy, cho nên là ảnh muốn vội vã cưới em. Rồi để có thể là cái dụng ý của ảnh là muốn cưới em để rồi có con, để rồi á hả, làm một cái tấm bình phong cho ảnh. Cũng tốt thôi. Rồi thấy em là một cái người mà không nhìn ra được những cái gì của ảnh, chẳng hạn như không nhìn ra được ảnh là cái người mà đang có một cái người bạn mà như vậy. Cho nên á là em cũng dễ dãi, thì ảnh đi tới hôn nhân rất là lẹ, để mà mọi thứ nó được che lấp, nó không có được ờ, em phát hiện đó. Cho nên tại sao mà đi đến hôn nhân rất là nhanh.
Rồi cho nên á, chính vì những cái điểm này á, là có thể á, là ảnh cũng muốn có một cái gia đình, có một đứa con để mà cho mọi người thấy ảnh là một người đàn ông mạnh mẽ. Tại ở trên ảnh cũng có nói ảnh đâu có muốn là một cái người mà ngã qua ngã lại đâu, ảnh cũng muốn là một cái người mạnh mẽ, nhưng mà vì bên trong ảnh nó như vậy rồi, ảnh đâu biết phải làm sao đâu. Rồi ảnh còn hỏi là bây giờ có thể nào cho ảnh sống thực với con người của ảnh không. Thì em có hỏi là nếu như vậy là có phải là để cho anh được qua lại sống với cả hai hay không, thì ảnh làm thinh. Thì đó cho thấy là một điều là ảnh đã xác nhận cái điều đó. Rồi bây giờ á, là nó đã đi đến như vậy. Ờm, thì á, cái mà chị cái định hướng á, thì thường bây giờ á, chị cũng đã phân tích ra như vậy thôi, và chị cũng sẽ đặt 3 câu hỏi để em tự tìm một cái hướng đi thôi, chứ chị không có định hướng là phải như thế nào. Mà tất cả những cái điều này em phải tự biết cái hướng đi. Tại vì á, nó rất là à, khó ha, nó rất là khó cho cái bây giờ nếu mà chị có nói em đi hướng này thì em muốn đi hướng kia, thì cái đó là em cũng đâu có nghe được. Thì cho nên là những cái gì chị giải thích và chị đặt ra những câu hỏi thì em tự à, lựa cho mình một hướng đi ha. Thì câu hỏi thứ nhất á, là chị hỏi là nếu một ngày nào đó mà em lại bắt quả tang ảnh và cái anh bạn thân này đi vào hotel. Bây giờ thì em chỉ bắt quả tang là họ ôm nhau hôn môi thôi. Rồi thí dụ như một ngày nào đó mà cái chuyện này mà giống như là em nói là em ở lại, em hỏi cái câu kế tiếp là em có thể nào ở lại để mà giúp ảnh, cho ảnh vượt qua. Ảnh nói như ở trên, ảnh nói ảnh cũng muốn thành người thẳng đi. Ảnh đâu có muốn như vậy. Thì bây giờ ảnh nói như vậy, nhưng mà nếu một thời gian mà ảnh thấy em chấp nhận sống với ảnh để mà như vậy, thì đến một ngày nào đó mà cảm xúc của ảnh nó chịu không nổi. Thí dụ ảnh ảnh và cái người bạn đó vẫn tiếp tục, thì bây giờ nó nặng hơn nữa là người ta đi vào hotel làm cái chuyện kia đi, mà em biết được nếu một ngày nào đó em bắt quả tang được anh bạn thân của ảnh và ảnh đang ở trong hotel quan hệ gì đó đi, thì lúc đó em sẽ như thế nào? Đó là câu hỏi thứ nhất ha. Rồi, đó là cái hình ảnh đó mình phải nhìn ra, nếu sau này nó đi xa hơn nữa, nó đến như vậy thì mình sẽ như thế nào. Rồi cái câu thứ hai chị hỏi cho em nữa là vậy nếu như anh không thay đổi được mà anh vẫn sống như vậy, muốn qua lại với cả hai thì sao? Thì lúc đó em sẽ như thế nào? Bây giờ anh không thay đổi đó, hồi nãy anh cũng có nói rồi đó, anh nói là anh muốn sống thật với bản thân của ảnh. Có thể nào em cho anh sống thật với bản thân của anh không? Nhưng mà nếu bây giờ ờ, em hỏi câu đó rồi mà ảnh vẫn không trả lời, rồi bây giờ em nói là em giúp ảnh, em ở lại để mà giúp cho ảnh mạnh mẽ, nhưng mà bây giờ ảnh vẫn như vậy, ảnh muốn sống như vậy, ảnh muốn cả hai luôn á, ảnh muốn qua lại hoài, ảnh không dứt khoát được bên nào á, thì lúc đó em sẽ như thế nào? Em sẽ đi về cái hướng nào? Đó là câu hỏi thứ hai của chị hỏi em không? Câu hỏi thứ ba nữa là em có chắc chắn được là mình sẽ thay đổi được anh ấy không? Đó, câu hỏi thứ ba của chị là em có chắc chắn là em sẽ thay đổi được ảnh hay không? Tại vì bản thân của ảnh còn không có hiểu rõ được ảnh nữa, ảnh còn không có xác nhận được ảnh nữa. Đôi lúc ảnh như vậy, đôi lúc ảnh như kia, ảnh còn không có định hướng được, anh không định hình được, ảnh không kiểm soát được cảm xúc của ảnh nữa. Thì em là cái gì mà em có thể thay đổi được anh ta? Mà đó, mình trên cuộc đời này á, mình không thể nào thay đổi được ai cả. Mình chỉ thay đổi được bản thân của mình mà thôi. Mình chỉ thay đổi được phiên bản của mình mà thôi. Còn nếu mình nói mình muốn thay đổi người ta đó, thì không thể nào. Đó là câu hỏi thứ ba chị muốn hỏi em, để em tự tìm ra cái hướng đi. Chứ chị không có định hướng là em sẽ đi cái gì hết, đi đường nào hết. Chị chỉ cho em 3 câu hỏi, nghe cho kỹ lại, rồi tự mình chọn một cái hướng đi cho mình thôi. Trên đời này mình không thể thay đổi được ai hết. Mình chỉ thay đổi được bản thân của mình thôi. Và em cũng đang bị tổn thương như vậy, thì bây giờ á, cái mà chị có thể định hướng cho em là em nên quay vào bên trong, chữa lành cho mình cái đã. Mình đang bị
cái này là mình sẽ rất là tổn thương. Mình chứng kiến như vậy, trong não của mình nó cứ lẩn quẩn mấy cái chuyện này, nó không có thoát ra được. Mình rất là đau khổ, như em có nói em rất là đau khổ. Mà vì em đã yêu và phụ thuộc ảnh rồi, em say đắm ảnh rồi, bây giờ em nhìn thấy và em chứng kiến, và em trong đầu của em nó không phải là nhìn thấy cái hình ảnh đó không đâu, mà nó còn suy diễn thêm những cái hình ảnh khác nữa trong đầu của em. Thì làm sao em sống yên ổn được khi mà em sống gần anh ta tiếp tục để mà giúp anh ta. Em tự giúp bản thân em thì hơn, thì hay hơn. Bây giờ em phải tự giúp bản thân của em phải thoát ra những cái dòng lẫn quẩn ở trong đầu của em. Em phải làm cho em tịnh lại, em làm cho em bình an lại, em chữa lành cái vết thương của em thay đổi lại cái bản thân của mình, đi học hỏi cho mình kiến thức, thay đổi bản thân của mình, chứ không phải là mình đi thay đổi bản thân người khác, mà mình nên quay vào bên trong để thay đổi bản thân của mình, làm cho mình có giá trị hơn. Đi học tất cả những cái lớp học mà về hôn nhân gia đình, về hẹn hò, tất cả những cái lớp này mình phải học, mình tìm, mình học hiểu, để rồi mình nâng cấp bản thân của mình, để rồi mình phải biết nhìn ra cái mối quan hệ ngay từ đầu, và hãy nên làm cho mình luôn đủ đầy ở bên trong của mình. Lúc nào mình cũng phải có một cái cuộc sống đủ đầy, bình an, vui vẻ, tự thân, hạnh phúc. Thì mình không có tìm những cái hạnh phúc bên ngoài để rồi mình dễ đổ như vậy. Tại vì bên trong của mình á, mình không có được bình an, mình không có được hạnh phúc, mình luôn thiếu thốn về tình cảm. Cho nên mình nhìn thấy người ta cho mình tình cảm, tình thương, tự nhiên mình đổ qua người ta. Mình mượn cái tình thương của người ta. Mình không có tự tạo cái tình thương bên trong của mình không có tự làm cho mình mạnh mẽ, làm cho mình tự thân hạnh phúc được, mà mình phải ra bên ngoài để tìm kiếm. Đó là tại sao mà mình phải gặp những cái trường hợp như vậy. Đó là cái định hướng của chị, là chị có là định hướng cho em là quay vào bên trong, và 3 câu hỏi đó em tự giải quyết, rồi em quay vào bên trong làm cho mình lành lại. Vậy thôi ha. Thì bây giờ còn lại thì coach Phương Mai sẽ bổ sung thêm tất cả những gì mà chị nói nãy giờ, thì coach Phương Mai sẽ bổ sung thêm nữa để cho em có thêm nhiều cái kiến thức nữa để em đi cho nó rõ. Ok, coach Phương Mai, xin mời coach Phương Mai. Dạ vâng. Chị Dalina đã cho bạn một số những cái định hướng, những cái cách nghĩ để bạn cân nhắc, để bạn cân nhắc. Còn đương nhiên chị nhấn mạnh rằng là lựa chọn vẫn là của bạn. Ở đây thì chị nói rất là đúng là chỉ bạn mới có thể giúp được bản thân mình. Tại vì bạn có hỏi cái câu cuối là em ở lại để giúp anh thoát khỏi giới tính, để trở thành người đàn ông mạnh mẽ, thì không ai có thể giúp ai được. Nếu mà em nghĩ rằng là, tức là đây là suy nghĩ mà ở lại để giúp, thì là một cái suy nghĩ mà mình phụ thuộc tình cảm vào người đàn ông này rồi. Chứ còn nếu mà anh ấy đã đủ sức để thay đổi theo cái yêu cầu của em, theo cái cách nghĩ của em ấy, là sẽ chỉ yêu em thôi, thì anh ấy đã thay đổi rồi, thay đổi được rồi. Khi tìm hiểu em 3 tháng, lấy nhau 4 tháng, tổng cộng 7 tháng. Thế nhưng mà em không có đủ sức mạnh để cho anh ta thay đổi. Ờ, em hãy yên tâm là anh ấy cũng vẫn có cách để anh ấy có được hạnh phúc của mình. Đấy, thế thì mình chỉ muốn nói lại về cái lý do là vì khi em bước vào đời sống tình cảm thì em đã không có cái kiến thức để em hiểu được cái lộ trình hẹn hò. Thì khi mà mình không biết tìm hiểu một người, cái chất ở bên trong là gì, thì mình rất dễ là bị ngộ nhận. Ờ, ở đây cái hôn nhân của bạn mới được 4 tháng, đây là thời kỳ rất là mặn nồng, thời kỳ cảm xúc rất là mạnh ở trong hôn nhân, mà em lại còn phát hiện ra là chồng có những cái biểu hiện như thế. Nếu như một người chồng mà thật sự là yêu thương vợ thì điều này là không thể có. Nó càng khẳng định rằng là thời kỳ hẹn hò của em là
là đi sai hướng, là không có kiến thức, là em chưa biết sàng lọc một người. Mục đích của lộ trình hẹn hò là để thấy rõ về nhau hơn. Và em có nói rằng lúc quen anh thì em không hề biết anh là người như vậy. Thế thì cái trách nhiệm để mà tìm hiểu, để mà sàng lọc một người là trách nhiệm của ai? Không phải là của em thì là của ai? Ờm, em cũng ngoài việc thiếu kiến thức hẹn hò thì cũng mình chưa có kiến thức về cái sự thăng bằng, tức là em quá thiếu thốn về tình cảm, cho nên là những biểu hiện của anh mới chỉ có 3 tháng thôi mà em đã đổ vào mối quan hệ trước người đàn ông rồi. Em đổ quá sớm. Ở đây 3 tháng là chưa đủ để mình tìm hiểu một người. Nhưng mà em miêu tả rằng là 3 tháng là em đã cưới. Thì cái người phụ nữ mà khi nói là có gu ấy, tức là đây là đúng cái mẫu người đàn ông của em ấy, tức là người bạn đó đã có gu ở trong đầu rồi, thì bạn đấy rất dễ đổ vào một mối quan hệ khi gặp một người mà theo bạn ấy là đúng gu. Mà lúc đấy thì tại sao không có tốt? Tại vì lúc đấy mình không có tỉnh táo để mình nhận định phiên bản, nhận định được phẩm chất của người đàn ông. Nhận ra là xem mình thật sự muốn gì ở trong một cái mối quan hệ, tức là nếu mà đi lâu dài thì gọi là hôn nhân, thì mình muốn gì và phẩm chất người đàn ông đó là như thế nào. Có đúng như là mình mong ước, mình dự định không? Thế vì anh là đúng gu rồi có thể là nhìn cái vẻ bên ngoài thôi, vì 3 tháng là em chỉ nhìn được cái vẻ bên ngoài thôi, chứ chưa nhìn được sâu vào bên trong của một người, về phẩm chất, về nam tính, về giá trị đạo đức, về cái trách nhiệm, về xu hướng giới tính. Thì 3 tháng em làm sao đủ được để nhận biết được một người mà để mình có thể quyết định cho người đó bước đi cùng với mình cả một cuộc đời như vậy. Thế thì một lần nữa chị nhấn mạnh là kiến thức về hôn nhân về hẹn hò cực kỳ là quan trọng. Và cái phiên bản của mình cũng vậy, mình giữ thăng bằng để mình có cái nhìn khách quan đánh giá một mối quan hệ, đánh giá một người bạn cũng như là một người đàn ông khi mình bước vào một mối quan hệ, chứ không vội vàng đổ vào một mối quan hệ mà mình cho là đây là mẫu người đàn ông mà em mong muốn như em tả ở đây. Và chất lượng của người đàn ông không thể chỉ đánh giá ở những cái quà tặng mà họ tặng cho em. Ở đây là bạn ấy luôn rất lãng mạn, mua những món quà mà em thích, thì chỉ 3 tháng thôi em nhận được những cái món quà mà em thích mà em đã vội vàng đánh giá đây là người mà có thể trao thân gửi phận cả cuộc đời, như thế là có vội vã không? Đấy, chỉ dựa vào những món quà. Và ở đây em biết là em đã yêu anh say đắm, và chính cái lý trí của em đã nhận ra được điều này nhé. Em biết là em đã mở mắt không nhìn ra được anh là người đồng tính. Em thấy không? Tức là khi mà mình đã bị đổ vào một mối quan hệ sớm rồi thì mình sẽ bị mờ mắt. Mờ mắt ở đây ý là không thể nhận định mọi thứ một cách sáng suốt như là sự việc như chính nó là, tức là một cách khách quan được. Thế thì khi mà xây dựng cảm xúc quá nhanh, em xây nhanh hơn người đàn ông. Nếu như ở trong một mối quan hệ một người đàn ông là một người một người mà có giới tính rõ ràng, là một người đàn ông, thì chỉ xây trong 3 tháng cũng chưa đủ để đi đến một mối quan hệ là fall in love, hoặc là một cái kết cuộc là hôn nhân. Huống chi là ở đây thì em thấy rằng tại sao bạn ấy muốn kết hôn nhanh như vậy? Vì bạn ấy như chị Dalina nói là họ có nhiều những cái dụng ích khác nhau. Có thể là có sự rung động với em, nhưng mà cũng chưa đủ 3 tháng để xây được cảm giác yêu. Về phía em thì chưa đủ để nhìn rõ được một người. Thế mà nếu mà mình xây cảm giác yêu trong vòng 6 tháng cho đến 2 năm
thì đến khi bước vào hôn nhân mình cũng phải có một cái lộ trình đúng thì mình mới có thể xây dựng được hạnh phúc lâu dài. Đó, thế là em thì đã đầu tư cái tình cảm vào mối quan hệ này quá nhiều, nhiều hơn người đàn ông, khiến cho nếu mà họ là người đàn ông thẳng thì họ cũng không khó yêu em được. Và em đừng tưởng rằng cưới nhanh là tốt, tức là nếu mà yêu thì người ta chắc chắn là muốn cưới, nhưng mà cưới thì chưa chắc đã là họ yêu mình. Ờ, và một người phụ nữ mà thăng bằng, nữ tính và đoan trang thì khi chưa rõ nhìn được bản chất của người đàn ông, tức là mới 3 tháng ấy, thì họ sẽ cảm thấy một cái sự e ngại, một cái sự chưa được an toàn, mặc dù là họ tỏ ra là vui thích với mối quan hệ nhé, nhưng họ vẫn chưa thấy đủ an toàn để trao cả cuộc đời vào một cái mối quan hệ chóng vánh mới có 3 tháng như như em ở đây. Đấy, thế thì mình phải nhận lấy cái trách nhiệm là do mình, do phía mình. Còn ở đây thì em cũng kể về cái sự việc xảy ra như vậy ừm, thì chị thấy là em nên bỏ cái ảo tưởng là mình có thể thay đổi được một người, thay đổi được người đàn ông, tại vì em thấy rằng là anh ấy cũng có một mối quan hệ trước rồi, anh ấy cũng đã có kinh nghiệm như vậy, và ở lần này cũng vậy, thì anh ấy cũng thử thay đổi rồi mà không thành công, thì làm sao em lại có thể có sức để mà sử dụng được cái lý trí ở trong đầu của anh ta được. Cho nên mối quan hệ này sẽ chỉ là tổn thương thôi, nếu như mình lựa chọn thì mình phải chấp nhận là sẽ có tổn thương ở trong đó. Thì chị Dalina vừa nói rằng đó là do em phải đưa ra sự lựa chọn cho mình, không ai chọn hộ em được, cho nên cần có ý thức để lựa chọn hạnh phúc. Thế còn nếu mà em lựa chọn mối quan hệ này thì em nghĩ rằng là em có thể giúp được anh ta, thì chị khẳng định là anh ấy cũng đang cố gắng để tự giúp mình, nhưng mà anh ấy cũng đã thất bại lần đầu rồi và thất bại lần thứ hai, đương nhiên cũng có thể là anh ta sẽ thay đổi ở một lần nào đó, nhưng mà nó không phải là do em nhé. Tại vì em nói rằng là anh ấy có thề với em, thì lời thề chỉ có tác dụng cho đến lần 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 phạm tội tiếp theo hay là lần tái phạm tiếp theo thôi. Lời thề nó cũng không, lời nói mà nó không phải là hành động em ạ. Và anh ấy có giải thích với em là tụi anh chỉ yêu nhau như tình bạn, thế thì em biết là nó giống như là em để lửa gần rơm thôi. Đấy, thì em không thể quyết định được là lửa hay là rơm sẽ là cháy trước. Và chính anh ấy cũng không thể hiểu được bản thân, vì anh ấy nói là anh cũng không biết phải làm sao mỗi khi gặp một người đàn ông mà anh thích thì trong cơ thể ờ, thúc đẩy gì đó. Thế thì em có thể thấy được rằng là anh ấy còn không dùng được ý thức của chính mình, tức là ý thức thì chỉ chủ sở hữu mới sử dụng được, phải không, tức là chính người đó dùng được ý thức của mình mà thôi. Em không thể dùng được ý thức của anh ấy, hộ anh ấy để bảo anh ấy phải làm gì lúc đó. Thì mình không có ảo tưởng sức mạnh được ở điểm đó đâu. Và anh ấy có xin lỗi em thì đó, chị đã nói rằng nếu như tiếp tục thì đây là một cái sự tổn thương, mình tiếp tục duy trì sự tổn thương thôi cho cả anh ấy và cho cả em. Anh ấy thì không sống được thật 100% những gì mà anh ấy muốn, còn em thì đối với em đó là khó, không không thể chấp nhận, cho nên là ở đây anh nói là anh xin lỗi em thì sẽ còn phải xin lỗi x xì lần như vậy. Và anh đã nói với em, cho em biết tất cả những gì em muốn biết rồi, thì đây là sự thành thật của anh. Nhưng mà sự thành thật không có nghĩa là yêu em nhé. Sự thành thật đó là một người tốt, nhưng không có nghĩa là người mà sẽ yêu em. Như chị Dalina có nói đấy, yêu tức là sẽ không muốn làm tổn thương người mình yêu.
Đó, và nếu mà em mà yêu anh ấy thật thật sự thì tình yêu tức là muốn những điều tốt đẹp cho người mình yêu, phải không? Thì là em cũng để cho anh được sống như là anh, sống thực với con người của anh. Thì và nếu em không muốn thì cũng không thể được em ạ. Đấy, thế thì đó là anh ấy không thể trả lời được, bởi vì sao? Anh ấy không chắc chắn được lần tiếp theo thì anh ấy sẽ có thể làm gì. Em phải là người lựa chọn hạnh phúc cho mình, chứ em không thể chọn anh ấy và bắt anh ấy phải thay đổi theo ý muốn của em được. Như vậy thì lại không phải là yêu thương nữa, mà đó là sự áp đặt ép buộc. À, ừm, đó là trách nhiệm của em với chính cuộc đời của mình thôi. Em cần có kiến thức trong thời kỳ hẹn hò để có khả năng để chọn lọc, để nhìn nhận được một người bạn đi đường dài với mình, một người đàn ông như thế nào để mình có thể trao gửi cuộc đời của mình, và làm sao để em không bị đổ quá sớm trong hẹn hò, vì khi đổ sớm thì em sẽ không còn nhìn nhận được một cách khách quan nữa. Và câu hỏi cụ thể của em ở đây cho chị Dalina là em nên dứt khoát ly hôn không? Thì chị Dalina cũng nói rằng đó là do phiên bản của em sẽ lựa chọn. Ờm, Nếu em chọn bình an và hạnh phúc thì em cũng nên cho anh ấy được sống đúng với cái xu hướng, ờ, với phiên bản của anh. Và anh ấy nói là anh ấy cần sống với cả hai giới tính, có nghĩa là anh ấy không thể yêu em được trọn vẹn. Và như vậy suy ra là dù em có kiến thức để xây dựng hôn nhân thì em cái cuộc hôn nhân này em có thể xây được hạnh phúc đến 5 điểm hay là 6 điểm không? Tại vì không thể xây đến 10 mà. Thì xây được đến 5 6 điểm, và 5 6 điểm là ở cái mức mà em cảm thấy hạnh phúc rồi chưa? Thì em phải mang lên để em cân nhắc, mang lên cái cân. Em cân nhắc cái xem mình xứng đáng ở hạnh phúc nào, ở cái điểm nào, đạt đến được cái điểm hạnh phúc là mấy điểm. Đấy, thế thì em bổ sung cho bạn như vậy, cho tình huống của bạn ngày hôm nay chị ha. Ok em. Thì chị nghĩ hai chị em mình cũng tư vấn cho bạn như đó cũng là khá đủ rồi. Thì chuyện còn lại thì để bạn ấy tự quyết định cuộc đời của mình và tự tìm ra một cái hướng đi cho mình, đi hướng nào để cho mình có thể vui vẻ, tốt đẹp, hạnh phúc, và nên quay vào bên trong chữa lành cho bản thân của mình. Chứ mình đừng có nghĩ là bản thân mình đang còn khập khiễng, đang còn bị đau khổ, đang còn như vậy mà mình đi chữa lành cho người khác thì làm sao có thể chữa được. Giống như mình đang bị bệnh, mình cần người giúp, mà mình lại nói để mình đi giúp người ta, thì cái đó hình như là nó mơ hồ lắm, nó không có là thực tế và nó cũng không có thể xảy ra được. Cho nên là em hãy nên quay vào bên trong, giúp bản thân mình trước bằng cách là làm cho mình bình an lại, chữa lành những cái vết thương mình đang có, làm cho mình vui vẻ trở lên, sống tốt trở lên và học hỏi kiến thức, à, tăng giá trị cuộc sống của mình lên, để sau này mình gặp bất kể một người đàn ông nào thì mình có thể nhìn ra được và mình có thể sàng lọc được ngay từ đầu để không có bị hối tiếc khi mà bước vào cái hôn nhân rồi, thì nó sẽ qua nhiều giai đoạn để mà nó còn đau khổ nhiều thứ nữa ha. Ok, vậy thì À, mình xin chào các bạn ở trên kênh và chúc các bạn có một cuộc sống vui vẻ hạnh phúc. Các bạn coi kênh thì các bạn muốn mỗi tuần tụi mình có những cái video và những cái à, tình huống có giá trị cho các bạn thì tụi mình sẽ để đến đây, thì các bạn hãy đăng ký kênh vào để mà xem ha. Rồi mình xin chào các bạn, xin chào Coach Phương Mai, cảm ơn Coach Phương Mai nè, cảm ơn tất cả mọi dạ, người. dạ, em cảm ơn và em chào các bạn ở trên kênh của chị Dalina. Chúc cho các bạn ngày càng có nhiều kiến thức, và có lộ trình đúng để hạnh phúc hơn. Đích cuối cùng là hạnh phúc. Bye bye chị. Bye em.